để tôi nói cho bạn nghe. PT100 là một loại cảm biến nhiệt độ thuộc nhóm ATD, tức là máy dò nhiệt độ điện trở cảm biến nhiệt độ dựa trên sự thay đổi điện trở. Chữ PT xuất phát từ platinum bạch kim, nguyên tố chính cấu thành nên cảm biến này. Còn lại số 100 chỉ điện trở đạt 100 ohm ở nhiệt độ 0 độ C và thay đổi tuyến tính 385 ohm khi tăng thêm 1. Sau đó bạn muốn đấu dây để đưa tín hiệu về PLC S71200. Trên PLC này không có đầu vào analog 4 đến 20 dặm mA. Sau đó bạn mua thêm module analog input gắn vào. Tôi sẽ cung cấp sơ đồ đấu dây như sau, bạn hãy nhìn kỹ vào đấu nhé. Tôi sẽ viết cho bạn chương trình PLC để đọc giá trị về nhé. Nhớ đăng ký kênh để xem các video về cảm biến khác nhé.